đi xa rồi. Xin chào tất cả các tuyển thủ của đội tuyển Việt Nam. Các anh đã trải qua một chặng đường khá là mệt. Đây, thưa quý vị, các cầu thủ của chúng ta đang bước ra để chuẩn bị lên xe đây. Chào Tuấn Anh. Chào Thành Trung nhá. Xin chào Hoàng Đức. Chào Văn Lâm. Đây là chuyến xe sẽ đưa đội tuyển Việt Nam về khách sạn Grand Plaza. Hành trình dài khá mệt mỏi nên gương mặt của các cầu thủ của chúng ta cũng lộ rõ điều đó. Đặc biệt là khi mà chúng ta cũng có kết quả chưa được như mong muốn, thưa quý vị. Nhưng không sao, chúng ta vẫn còn một chặng đường rất dài phía trước. Và điều quan trọng là đội tuyển Việt Nam cũng đã thể hiện được rất nhiều trong trận đấu với Ả Rập Xê Út vừa qua. Những bảng biến chiến thuật rất là rõ ràng và những cái khoảnh khắc bùng nổ của Quang Hải thì chắc chắn là cũng mang tới cho chúng ta rất nhiều hy vọng. Mặc dù chúng ta biết rằng là ở lượt trận cuối cùng của vòng loại World Cup thì chúng ta sẽ đối đầu với toàn những đối thủ mạnh nhất ở khu vực châu Á. Thì chắc chắn đó sẽ là những trải nghiệm vô cùng thú vị cho bóng đá Việt Nam khi mà chúng ta đã bước vào ngưỡng cửa lịch sử. Lần đầu trong lịch sử bước chân đến vòng loại cuối cùng của World Cup, vị thế của đội tuyển Việt Nam rõ ràng là bé nhỏ hơn rất nhiều so với những cường quốc bóng đá châu lục khác. Bất lợi càng lớn hơn gấp bội khi ngay ở lượt trận mở màn, đoàn quân của thầy Park phải hành quân đến Tây Á để làm khách của Ả Rập Xê Út, một khách mời quen mặt tại các vòng chung kết World Cup. Nhưng những chiến binh áo đỏ đã cho thấy chúng ta không hề là một đối thủ dễ bị đánh bại, ngay cả trước các đội bóng hàng đầu châu Á khác. Ả Rập Xê Út, đội bước vào trận đấu với khí thế ngút trời trong việc giành lấy trọn vẹn 3 điểm, nhưng đội tuyển Việt Nam mới là những người tạo ra điểm nhấn đáng chú ý đầu tiên của trận đấu. Và người để lại dấu ấn đậm nét đó không phải ai khác ngoài ngôi sao đã trở nên quá quen thuộc với những người hâm mộ bóng đá Việt Nam, tiền vệ Nguyễn Quang Hải. Hải chính là người mang trên mình giấc mơ World Cup của người Việt Nam và cũng là nhân tố luôn biết cách tạo ra những khoảnh khắc thiên tài cho chính mình, khiến tất cả mọi người phải nhắc đến tên anh. Theo chúng tôi ngày hôm qua thì rõ ràng Hoàng Đức là cái tên mà được nhiều người nhắc đến nhiều nhất. Sau nhiều cân nhắc của huấn luyện viên Park Hang-seo thì Hoàng Đức đã được đá chính ở trung tâm với cả Nguyễn Tuấn Anh. Thực sự là một cặp bài trùng mới mà huấn luyện viên Park Hang-seo tìm thấy trong trận đấu với cả Saudi Arabia. Và quan trọng nhất là Hoàng Đức và Tuấn Anh chơi cực kỳ ăn ý, và ở giữa sân chúng ta có một bộ đôi tiền vệ vô cùng chắc chắn. Và việc Hoàng Đức chơi chắc chắn như vậy thì ông Park Hang-seo đã tự tin để cho Quang Hải giải phóng ở khu vực giữa sân, đẩy anh lên sát khu vực cấm địa hơn nhiều so với trước đây, và anh đã phát huy hết khả năng của mình với sự thính nhạy sát thủ của mình trong trận đấu ngày hôm qua. Đội tuyển Việt Nam đã thua trước một đối thủ mạnh hơn, được đánh giá cao hơn và có sự vượt trội về mọi mặt. Nhưng trong một thế trận lép vế như vậy, thậm chí còn phải chơi thiếu người, Hải vẫn biết cách hướng sự chú ý của mọi người về phía mình. Cú ra chân nhanh như điện của ngôi sao quê Đông Anh ở ngay phút thứ 3 của trận đấu là minh chứng cho điều đó. Bây giờ thì với góc nhìn biên tập viên thì Hưng thấy thế nào về toàn bộ những gì biến trận đấu hôm qua? Thật ra trước trận đấu thì cá nhân tôi cũng đã lường trước được những cái kết quả như thế này rồi. Nhưng thực sự là sau khi có cái bàn thắng của Quang Hải thì tôi đã nhảy lên ăn mừng, thực sự là rất là vui. Nhảy lên ăn mừng rồi hò hét. Và sau đó thì khi mà Duy Mạnh bị cái thẻ vàng thứ hai thì thực sự là tôi hơi hụt hẫng. Hụt hẫng vì tôi có cảm giác như mình sẽ không xem được một cái thế trận mà như mình mong muốn nữa. Ít nhất là một thế trận để còn có sự hy vọng. Khu vực châu Á thì cũng là một khách mời thường xuyên. Australia, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ả Rập Xê Út, đó là những đội bóng thường xuyên nhất có mặt ở World Cup, đúng không? Về mặt sơ đồ chiến thuật, liệu có sự thay đổi nào không khi mà chúng ta được thi đấu trên sân nhà? Tôi nghĩ rằng không có sự thay đổi về mặt sơ đồ đâu. Tôi đánh giá là chỉ có sự thay đổi về mặt con người. Và tôi lưu ý một cái tên nữa, và tôi cũng chờ đợi ở vòng 1 rồi, đó là Văn Lâm. Tôi nghĩ rằng là trận đấu này có thể Văn Lâm cũng sẽ được huấn luyện viên Park Hang-seo sử dụng. Để hạn chế những tình huống bóng bổng đối phương. Thật ra thì Văn Lâm với Tấn Trường chiều cao thì cũng không quá chênh lệch nhau đâu. Nhưng mà sau một cái trận đấu tôi nghĩ rằng là đội tuyển Việt Nam nhận những cái bàn thua như vậy thì sẽ có những sự thay đổi nơi hàng thủ, đem lại một sự tươi mới chẳng hạn, một sự mới mẻ. Và có những cầu thủ đã trải qua một trận đấu rất là mệt mỏi rồi thì họ có thể được nghỉ ngơi. Họ có thể những cái cầu thủ mới như là Tuấn Hải, như Đức Chinh, như Văn Toàn có thể được đá trước chẳng hạn. Trận đấu với đội tuyển Australia trên sân nhà thì đây là một đội bóng hạt giống được đánh giá cao hơn cả Saudi Arabia. Huấn luyện viên Park Hang-seo cũng coi đây là một thử thách tiếp theo mà ông sẽ cùng các học trò của mình vượt qua. Nhưng chúng ta có niềm tin về những điều tuyệt vời nhất. Huấn luyện viên Park Hang-seo cũng đã có những cái động thái đầu tiên khi mà muốn triệu tập Công Phượng lên đội tuyển quốc gia Việt Nam, sẵn sàng gây ngạc nhiên tại Australia, bởi Công Phượng cũng đã nhiều lần làm khổ hàng thủ của Australia trong nhiều giải đấu khác nhau.
Theo một nguồn tin thì VFF đang xúc tiến việc triệu tập tiền đạo Nguyễn Công Phượng lên đội tuyển quốc gia Việt Nam. Bên cạnh việc chúng ta đã có một trận đấu đầu tiên tại vòng loại cuối cùng của một kỳ World Cup tại khu vực châu Á, xếp cùng mâm với những đội bóng hàng đầu châu lục, thì chúng ta còn có bàn thắng nữa. Đó là mục tiêu đầu tiên chúng ta đã đạt được, và sắp tới đây khi mà đón tiếp Australia trên sân nhà, chúng ta hướng tới mục tiêu thứ hai, mục tiêu có điểm. Đội tuyển của chúng ta sẽ có mặt tại khách sạn Grand Plaza và thực hiện quy trình vẫn theo cơ chế bong bóng khép kín. Ngày hôm nay thì các tuyển thủ không được nghỉ ngơi nhiều, cho nên là chúng ta có thể thấy khi họ bước ra ở sảnh A2 thì gương mặt của họ rất là mệt mỏi, cũng có một chút buồn. Điều này là điều cũng có thể chúng ta có thể dễ dàng hiểu được thôi. Cao thủ chúng ta đã có một hành trình khá là dài, và bây giờ thì các cầu thủ mới có thể đặt chân tới khách sạn Grand Plaza để chuẩn bị nghỉ ngơi. Đến buổi chiều thì các cầu thủ sẽ quay trở lại tập luyện. Đặng Văn Lâm, Trọng Đại, Xuân Nam và Văn Kiên thì vẫn sẽ ở VFF chứ chưa tập trung ở Grand Plaza cùng đội. Nhưng trong quá trình đội tuyển quốc gia Việt Nam tập luyện thì các cầu thủ này cũng sẽ có mặt, và đây là những cầu thủ nằm trong kế hoạch sau trận gặp Australia, chứ không phải là trong trận đấu diễn ra ngày 7 tháng 9. Một hành trình dài của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, là những hình ảnh hành trình trở về Việt Nam của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã kết thúc. Điểm cuối đó là khách sạn Grand Plaza. Chúng ta rất có thể sẽ có được những thành tích tốt hơn của tuyển Việt Nam trong những lần tiếp theo. Còn bây giờ thì chúng tôi xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin sau. Xin chào tạm biệt.